không chỉ cổ động viên trong nước mà còn người cổ động nước ngoài cũng đến xem cổ vũ cho U23 VM. Rất đông cổ động viên với cờ đỏ sao vàng gắn trên mặt đã cổ vũ cho đội tuyển U23 Việt Nam, bất chấp thời tiết mưa rét. Những cảm xúc nghẹt thở, vỡ òa qua từng đường bóng trên màn hình TV. Hồi hộp, chờ đợi là cảm xúc của rất nhiều cổ động viên. Các cổ động viên hồi hộp xem trận đấu trước bưu điện